Phim Hàn bây giờ đúng là khỉ gì cũng dám quay. Cô gái nhận một cuộc điện thoại, trực tiếp nối liền hai thời gian và không gian lại. Cốt truyện căng thẳng và hấp dẫn, không ngừng xoay chuyển lại xoay chuyển. Mà đạo diễn phim này thuộc thế hệ 9X. Bộ phim này là anh quay vào lúc mới hơn 20 tuổi. Trừ sự trưởng thành của bản thân ngành điện ảnh, hệ thống đào tạo nhân tài quay phim của Hàn thật đáng ngưỡng mộ. Câu chuyện bắt đầu từ khi nữ chính quay về vì mẹ bị bệnh nặng. Chẳng bao lâu là Hẹo, ba mất khi còn trẻ. Seo Jeon làm việc ở thành phố, chỉ có thể về quê, kế thừa biệt thự ven biển ở nhà. Nhưng hiển nhiên mối quan hệ của hai mẹ con không tốt lắm. Seo Jeon luôn cho rằng nếu vụ hỏa hoạn không phải là sơ suất của mẹ, bố cô sẽ không chết. Nửa đêm Seo Jeon nằm trên ghế nghỉ ngơi, chân cô có một vết bỏng lớn, nguyên nhân là do vụ cháy ngôi nhà năm đó. Đột nhiên có tiếng động lớn từ trên lầu, cô đi lên kiểm tra, hóa ra là bức ảnh gia đình rơi xuống. Cô tìm cái búa đóng đinh lại, kết quả dùng hơi nhiều lực, chiếc đinh găm thẳng vô tường, và cô còn nghe thấy tiếng rơi xuống đất. Seo Jeon tò mò gõ vào tường, phát hiện bên kia tường hình như trống rỗng, vì thế cô bắt đầu đập vỡ tường, kết quả hiện ra một lối đi bí mật. Người bình thường nhất định sẽ không dám đi xuống. Nhưng Seo Jeon không phải người bình thường, cô cầm đèn pin đi xuống cầu thang. Cuối cùng là mật thất. Bên dưới có một cái ghế và còn có hộp cát tông trên mặt đất, bên trong có vài pháp khí trừ tà kỳ lạ và một cuốn sổ. Seo Jeon xem qua, ngày ghi là năm 1999, và những gì ghi trong đó khiến cô rùng mình. Bé gái bị mẹ bạo hành, đốt cháy toàn bộ cơ thể cô ấy. Ngoài ra còn có tấm ảnh một cô gái. Tại sao căn phòng bí mật này lại xuất hiện trong nhà cô? Cô gái này là ai? Seo Jeon có chút hụt hẫng, bỗng nhiên điện thoại trong nhà vang lên. Seo Jeon trả lời điện thoại, nhanh tới đây, nhanh. Gì cơ? Mẹ muốn thiêu tôi. Mẹ muốn ở chỗ tôi. Seo Jeon chưa kịp hỏi rõ, giọng cô gái đã ngày càng im lặng, mà bên kia đầu dây của điện thoại là một cô bé gái bị kéo dưới đất, không ngừng la hét, mà người kéo lại chính là mẹ cô bé. Lúc này bà ta định cầm đuốc thiêu chính con gái mình. Cô gái tức giận vùng vẫy, ngọn đuốc rơi xuống bốc cháy và làn khói bốc ra, đúng là từ căn phòng bí mật đó. Nó cực kỳ quỷ dị. Rạng sáng cô gái lại gọi điện, hỏi Seo Jeon sao không cứu mình. Lúc này Seo Jeon ngơ ngác, càng kỳ lạ hơn, địa chỉ do cô gái cung cấp, hóa ra lại là địa chỉ biệt thự của Seo Jeon. Seo Jeon chợt nhớ tới cuốn nhật ký hôm qua, nói tên cô gái Yang Seo. Còn nói với cô gái trong tay còn có ảnh của cô, chụp ngày 26 tháng 11 năm 1999. Nhưng Yang Seo nói hôm nay mới là ngày 18. Sau đó Seo Jeon viết nội dung nhật ký cô ấy viết ngày 17. Yang Seo lập tức lật nhật ký viết lại. Cô tưởng mình bị theo dõi, mà lúc này Seo Jeon đã hiểu, hai người họ có thể ở cùng một nhà. Chỉ là thời gian và không gian khác nhau, giữa hai người có khoảng cách 20 năm. Nhưng Yang Seo ở bên kia không tin, chuẩn bị cúp máy. Seo Jeon bảo cô chờ chút. Cô tìm kiếm trên mạng những thông tin về thời không của Yang Seo, sau đó nói với cô ấy, tối nay sẽ có vụ tai nạn máy bay ở sân bay thủ đô. Yang Seo nghi ngờ cúp máy. Cho tới giờ ăn tối, xem tin tức về vụ tai nạn, cô mới nhận ra cuộc điện thoại này thực sự vượt qua không gian và thời gian. Cô gái tên Seo Jeon tới từ tương lai, Yang Seo lại gọi tới, cùng nhau chấp nhận điều kỳ lạ này. Mặc dù có sự khác biệt lên tới 20 năm, nhưng hai người bây giờ đều là 28 tuổi. Hai người đã trở thành bạn bè. Seo Jeon nói với Yang Seo về tương lai, có máy tính trên điện thoại à? Đúng, có thể nói là điện thoại thông minh làm được hết mọi thứ. Có thể chụp ảnh, xem phim, mua đồ. Cậu lừa mình. Yang Seo hỏi về tương lai của cô ấy. Seo Jeon định kiểm tra trên mạng cho cô. Yang Seo nói không cần, mẹ nói số mệnh cô hung hiểm, có lẽ không sống được tới lúc đó, và mẹ ruột mình đã qua đời, người bây giờ là mẹ kế. Seo Jeon cũng nói khi mình còn nhỏ bố chết cháy trong nhà. Thời gian tới ngày 21, hôm đó một nhà ba người tới nhà Yang Seo xem nhà, chuẩn bị mua căn biệt thự này. Yang Seo vô tình nghe cô gái gọi tên con mình. Seo Jeon. Nhanh lên, nhanh lên. Sao vậy? Chờ đã. Seo Jeon lập tức bật dậy, nước mắt không ngừng chảy xuống. Đây là giọng nói bố cô. Nói cách khác cô bé đó chính là cô. Ngôi nhà năm đó họ mua chính là nhà của Yang Seo. Đồng thời, Yang Seo có ý tưởng thú vị. Tôi có thể cứu mạng bố cậu. Mỹ nữ chỉ nghe một cuộc điện thoại, vết sẹo ở chân biến mất ngay lập tức, những thứ xung quanh thời gian không gian cũng theo đó tan tành. Khi cô phản ứng lại, tóc ngắn của mình đã biến thành tóc dài, bộ đồ giá rẻ trên người cũng biến thành cái váy đắt tiền, ngay cả ngôi nhà cũ nát cũng trở nên mới mẻ đẹp đẽ, đổi thành vẻ mới. Mà người mẹ vốn bệnh nan y nằm trong bệnh viện, lúc này còn đang tưới nước. Điều đáng kinh ngạc hơn là người bố đã mất 20 năm xuất hiện trước mặt. Cô ôm chặt bố rơi nước mắt.
Đôi vợ chồng không hiểu có chuyện gì đang xảy ra, mà Seo Jeon biết rõ, chính Yang Seo ở bên kia đã thay đổi tương lai. Hai người gặp nhau qua một cuộc điện thoại, mà cuộc điện thoại này đã kết nối hai thời gian và không gian lại với nhau. Seo Jeon ở năm 2019, nhưng Yang Seo là 1999. Sự khác biệt giữa hai người là 20 năm, nhưng tất cả họ đều sống trong biệt thự này. Sau một thời gian, họ trở thành bạn tốt. Biết bố Seo Jeon chết trong vụ hỏa hoạn, Yang Seo trong quá khứ đến nhà Seo Jeon ngày xảy ra vụ cháy, ngăn chặn thảm kịch xảy ra, cứu sống bố cô, khiến tương lai được viết lại để Seo Jeon lần nữa cùng bố mình đoàn tụ. Seo Jeon đoàn tụ với gia đình, tràn đầy hạnh phúc, dành nhiều thời gian hơn cho bố mẹ. Điều này cũng khiến cô dần dần bỏ bê Yang Seo. Đối phương gọi mấy lần nhưng cô không nhận. So với Seo Jeon, Yang Seo lại sống trong địa ngục. Mẹ kế thường xuyên bạo hành cô, thậm chí còn muốn thiêu sống cô. Lúc này Seo Jeon dành chút thời gian trả lời cuộc gọi của Yang Seo, mà bên kia chỉ có tiếng cười ghê rợn. Gì thế, đừng dọa mình còn tưởng cậu giận. Bỗng tiếng cười biến thành tiếng kêu thảm thiết. Ngay sau đó mẹ kế Yang Seo đã trả lời, cô đang định gọi lại. Có bị thương không? Lúc này Yang Seo đã bị trói vào một cái ghế đầu. Cô hét lên như điên để mẹ kế cởi trói cho mình, nhưng mẹ kế vẫn bất động, rắc loại bột không rõ nguồn gốc lên cô, miệng còn không ngừng niệm phép, ngọn roi liên tục quất vào người cô. Seo Jeon không liên lạc được với Yang Seo, bắt đầu cố gắng tìm kiếm thông tin về cô ấy trên mạng. Thực sự đã nhìn thấy một tin tức khiến cô ấy tê cả da đầu. Hóa ra mẹ kế của Yang Seo là phù thủy, bà ta đã giết một cô gái trong lễ trừ tà, cuối cùng bị cảnh sát bắt giữ, mà cô gái bị giết chính là Yang Seo. Chuyện xảy ra đúng vào đêm nay của 20 năm trước. Seo Jeon nhanh chóng nói chuyện này với Yang Seo. Quả nhiên, đến đêm người phụ nữ rút một thanh đao ra khỏi bể cá, sau đó bước vào phòng Yang Seo, đâm vào giường. Ai ngờ, Yang Seo đã sớm nhận tin trốn sau cánh cửa. Sao mẹ muốn giết con? Tương lai của cô sẽ gây ra nhiều cái chết. Yang Seo bật lên một tiếng cười đau đớn. Cô dùng bình xịt xịt bà ta, sau đó dùng con dao đâm chết bà ta. Sau đó cô gọi cho Seo Jeon rằng mình vẫn an toàn, nói mẹ kế đã giải quyết xong. Nhưng Seo Jeon không biết cô đã giết mẹ kế mình. Cho tới một hôm, người chú chủ trang trại ở dưới quê gửi dâu tây lên cho nhà cô. Seo Jeon ăn rất ngon, nước rơi xuống người. Đồng thời, ngày này 20 năm trước, chú dâu cũng tới nhà Yang Seo. Lúc đó anh ta còn trẻ, bị cách ăn mặc loè loẹt của Yang Seo thu hút. Yang Seo thấy anh ta ngây thơ liền kéo vào nhà. Bên kia điện thoại lại đổ chuông. Seo Jeon nhanh chóng xuống tầng nghe điện thoại, nhưng mà trong truyền ra lại là lời cầu xin của một người đàn ông. Cầu xin cô, đừng mà. Seo Jeon bối rối, nhưng lúc này vết nước ép trên cổ tay biến mất. Khi xuống lầu, cô phát hiện ra chú dâu cũng mất tích. Bố mẹ nói không biết người này. Seo Jeon nhận ra có gì đó không ổn. Cô đã đến đồn cảnh sát địa phương hỏi thông tin về chú đưa dâu. Câu trả lời của cảnh sát khiến cô sốc nặng. Sao cô lại muốn tìm một người đã chết nhiều năm? Người chết? Cảnh sát tìm hồ sơ năm đó ra. Sau khi mở, Seo Jeon hoàn toàn chết lặng. Ảnh hung thủ vậy mà là Yang Seo. Người bị cô ấy giết chính là chú dâu. Nạn nhân còn lại là mẹ kế cô. Hóa ra sau khi chú dâu vào nhà, vô tình nhìn thấy vài túi đen trong tủ. Mở nó ra nhìn, hóa ra là bộ phận cơ thể của mẹ kế Yang Seo. Hành động của anh ta bị phát hiện, Yang Seo lựa chọn giết người diệt khẩu. Điều này dẫn tới tương lai của Seo Jeon lại được viết lại lần nữa. Hai người lại nói chuyện, mẹ kế và chú dâu. Là cô giết à? Sao bỗng nhiên cậu hỏi thế? Kẻ giết người hàng loạt Yang Seo bị kết án tù trung thân. Yang Seo nghe thấy, thế sao được, cô vừa mới thoát khỏi mẹ kế mình, lấy lại tự do, cô không muốn cuộc sống của mình tiếp tục trôi qua trong tù. Cô nhờ Seo Jeon kiểm tra, cảnh sát tìm thấy bằng chứng gì, muốn tiêu hủy bằng chứng trước cảnh sát, viết lại tương lai của mình và nhắc nhở Seo Jeon đừng quên người đã cứu bố cô. Nhưng Seo Jeon không muốn giúp kẻ ác nữa, lập tức tắt máy. Yang Seo tức giận đến hét lên như một kẻ điên. Cô gọi bao nhiêu lần, nhưng Seo Jeon vẫn không nghe máy. Vào lúc này, cô tưởng là cảnh sát tới, mở cửa nhìn, hóa ra là Seo Jeon khi còn bé và bố cô tới đây để mua nhà, thà đến sớm không bằng tới đúng lúc. Yang Seo chuẩn bị dạy cho Seo Jeon một bài học đau đớn. Mẹ tôi hình như đang ngủ. Vào ngồi đi. Cô gái ở trên đường, nhưng khi quay đầu, bố cô biến thành tro bụi và biến mất. Ngay cả chiếc xe cô lái cũng vỡ nát. Khi cô tỉnh lại, phát hiện mình nằm trong đường hầm trống.
bộ quần áo đẹp đẽ cũng biến thành chiếc áo len rẻ tiền. Cô chạy thật nhanh về nhà. Ngôi biệt thự đẹp đẽ kia đã trở nên hoang tàn. Trên mặt đất cũng có vài ký tự. Seo Jeon trả lời điện thoại. Cô biết đây là Yang Seo trả thù cô. Yang Seo ở thời gian không gian khác giết bố của Seo Jeon 20 năm trước, khiến tương lai phải viết lại. Sau đó điện thoại lại reo. Yang Seo nói với cô, điều gì sẽ xảy ra khi cô không nghe điện thoại? Cô làm gì bố tôi? Cô biết không? Con gà có chặt xác ra cũng vẫn vùng vẫy. Bố cô khá giống đó. Đồ chết tiệt. Tôi sẽ tìm ra cô, sau đó giết chết, cắt cô thành từng mảnh. Yang Seo mỉa mai nói cô giết tôi kiểu gì? Cô ở năm 2019, tôi ở năm 1999. Ngược lại là tôi của 20 năm trước, có thể viết lại tương lai theo ý muốn. Mà lúc này Seo Jeon bé nhỏ trong tay cô ta. Yang Seo cho cô 1 giờ, đi tìm hiểu xem cô bị cảnh sát bắt thế nào. Nếu không sẽ giết cả mẹ cô. Seo Jeon không còn cách nào, những gì có thể làm là tra mạng. Cô tìm thấy người nhặt xác, tìm thấy vũ khí mà Yang Seo dùng, đưa nó tới cho cảnh sát. Chuyện này dẫn tới cô bị bắt. Lúc này Seo Jeon nảy ra một ý, tìm lại ngày hôm nay 20 năm trước phát sinh ra vụ nổ bình ga. 1 tiếng sau, điện thoại chuẩn xác nổ chuông. Seo Jeon cung cấp địa chỉ vụ nổ cho Yang Seo, nói với cô ta bằng chứng ở đó. Yang Seo quả nhiên rơi vào bẫy, bị lừa tới nơi xảy ra sự cố. Nhưng kế hoạch này không thuận lợi. Yang Seo luôn ở trong nhà, bị vài con chó thu hút, cho nên bỏ lỡ vụ nổ. Cuối cùng cũng chỉ bị vết thương ngoài da, bị Seo Jeon cho một cú. Yang Seo tức điên, cô ta đem nước nóng đổ lên người Seo Jeon bé nhỏ. Cho dù Seo Jeon có xin thế nào, nhưng đã quá muộn. Yang Seo muốn cô phải trả giá. Mà Seo Jeon ở tương lai, trên người lập tức xuất hiện một vết bỏng lớn, quằn quại trên mặt đất vì đau đớn. Mà đầu kia, Yang Seo nhìn vào gương lau vết thương. Sau đó lại cho Seo Jeon một đòn khác. Hóa ra vụ cháy nhà năm đó không phải do mẹ cô, mà Seo Jeon bé nhỏ tham chơi, bật lại ngọn lửa đã tắt. Cuối cùng dẫn đến bố chìm trong biển lửa, mà cô đổ lỗi cho mẹ mình. Hận bà 20 năm. Seo Jeon chạy đến đồn cảnh sát, lấy hồ sơ vụ án năm đó. Tất cả hồ sơ hình ảnh trong đó là của In Suk, tất cả biến mất. Cô nhận ra Yang Seo đã tìm thấy người nhặt xác và giết ông ta. Lần nữa viết lại tương lai, khung cảnh mọi thứ xung quanh lại thay đổi. Nếu như hồi đó Yang Seo chưa bị bắt, vậy căn biệt thự này vẫn là của Yang Seo. Seo Jeon cảm thấy chẳng lành, chạy mải ra, chờ cô xem lại quay về. Vì ghi chép trên đó đã biến thành mẹ đưa cảnh sát tới nhà Yang Seo để tìm Seo Jeon. Mà Seo Jeon tương lai trong biệt thự, nhân lúc Yang Seo tuổi già ra ngoài, tìm thấy điện thoại, cô muốn liên lạc với mẹ cô 20 năm trước, để bà ấy nhanh chóng thoát khỏi. Tình cờ, mẹ của cô 20 năm trước cũng đúng lúc dùng điện thoại nhà Yang Seo, đang chuẩn bị gọi cho chồng. Cứ như vậy hai mẹ con ngẫu nhiên kết nối qua thời gian và không gian. Mẹ, rời khỏi ngôi nhà đó ngay. Cô ta sẽ giết mẹ, rời khỏi ngay. Người phụ nữ bối rối, cô không biết người nói chính là con gái của 20 năm sau. Lúc này, Yang Seo bất ngờ xuất hiện, dùng dao giết cảnh sát, mà bên kia người đánh ngã Seo Jeon chính là Yang Seo của 20 năm sau. Tiếp theo đây, cả hai không gian và thời gian đều chiến đấu khốc liệt. Seo Yeon năm 2019 và mẹ cô năm 1999 trốn trong cùng một phòng. Hai mẹ con liên lạc lại qua điện thoại. Seo Jeon yêu cầu mẹ bình tĩnh trước đã, hướng dẫn cô ấy rút chốt an toàn trên bình chữa cháy. Vừa mở cửa là xịt thẳng vào mặt Yang Seo. Lúc này, bà nghe thấy tiếng con gái khóc. Seo Jeon bé nhỏ không ngừng gọi mẹ, là một người mẹ, sao bà chịu đựng được chứ? Bà không do dự lao ra ngoài, đồng thời cũng rơi vào bẫy của Yang Seo. Yang Seo dùng dao chém, còn Seo Jeon gọi cho mẹ trong tuyệt vọng. Vào lúc nguy cấp, mẹ dùng tay không đỡ con dao, tuyệt vọng đẩy Yang Seo vào nhà. Mà bức tường bên phía Seo Jeon xuất hiện nhiều vết dao, còn có vết máu vương vãi khắp nơi, không cần nghĩ cũng biết bên phía mẹ thảm thiết thế nào. Dần dần Seo Jeon không còn nghe thấy giọng của mẹ nữa. Yang Seo đầy máu tươi bước ra khỏi phòng. Cô ta đi tới bên cạnh Seo Jeon bé nhỏ, giơ dao lên cao. Yang Seo ở một không gian khác cũng làm hành động tương tự. Vào lúc quan trọng, người mẹ tỉnh lại lao ra ngoài, dùng chút sức lực cuối cùng ôm Yang Seo cùng cô ta liều chết. Yang Seo đã chết, Yang Seo già cũng biến mất. Seo Jeon biết là mẹ đánh bại kẻ xấu. Cô muốn biết mẹ còn sống hay không, nhưng cô tìm kiếm nhiều nơi đều không nghe ngóng được thông tin của mẹ. Cô leo lên núi, tới trước mộ bia của bố, đau lòng khóc lên. Lúc này một âm thanh quen thuộc vang lên. Seo Jeon, sao không nghe điện thoại? Mẹ gọi cho con vài lần. Thật đó. Seo Jeon, hóa ra mẹ vẫn còn đó, chỉ là vết sẹo của bà đầy khắp người. Seo Jeon nắm tay mẹ dần rời đi. Nếu câu chuyện kết thúc ở đây, đó là một kết thúc rất thỏa mãn. Nhưng bộ phim có một bước ngoặt lớn ở phần cuối. Yang Seo bị ngã xuống tầng tỉnh lại. Điều này cũng nói lên cô ta sẽ viết lại tương lai.